Bạn đã bao giờ tự hỏi, tại sao mình lại gặp người này, yêu người kia? Tại sao có những mối quan hệ đến dễ dàng, ra đi cũng nhẹ nhàng, nhưng lại có những cuộc tình dai dứt, khắc khoải, dù muốn buông cũng chẳng thể rời xa? Phải chăng tất cả đều là sự sắp đặt, một mối nhân duyên tiền định, một món nợ từ kiếp trước mà ta phải trả trong kiếp này? Trong giáo lý nhà Phật, khái niệm duyên và nợ là một sợi dây vô hình kết nối chúng ta qua dòng chảy luân hồi. Nó không chỉ đơn thuần là những cuộc gặp gỡ thoáng qua, mà là những mối liên kết sâu xa, được hun đúc từ vô lượng kiếp sống. Duyên nợ không chỉ gói gọn trong những điều tốt đẹp, những khoảnh khắc hạnh phúc, mà còn bao gồm cả những khổ đau, những hối tiếc, những ân oán chất chồng. Có người gặp nhau để yêu thương, san sẻ, nhưng cũng có người gặp nhau để hoàn trả nợ nghiệp, giải quyết những khúc mắc từ quá khứ. Duyên trong tình yêu là khi hai người xa lạ bỗng nhiên gặp gỡ, cảm nhận được một sự thu hút kỳ lạ, một sợi dây kết nối vô hình mà lý trí khó lòng giải thích. Đó có thể là cảm giác thân quen, như đã từng gặp gỡ từ rất lâu, như thể hai tâm hồn đã quen biết nhau từ muôn kiếp. Còn nợ lại là khi hai người gắn bó với nhau, nhưng mối quan hệ lại chất chứa đầy thử thách, đau khổ và trắc trở, những xung đột triền miên, những tổn thương sâu sắc, hay thậm chí là sự chia ly đầy nước mắt. Tất cả đều là biểu hiện của nghiệp duyên, những nhân quả đã gieo trồng từ trước, cần phải được hóa giải trong kiếp sống hiện tại. Hôm nay, Giác Ngộ Đường xin chia sẻ với quý vị câu chuyện của cô Mỹ, một câu chuyện tình yêu đầy ngang trái, đẫm nước mắt, nhưng cũng chứa đựng nhiều bài học sâu sắc về duyên nợ trong luân hồi. Câu chuyện của cô Mỹ và anh Phan Thái An không chỉ đơn thuần là một mối tình, mà còn là một sự sắp đặt đầy nhân quả từ tiền kiếp. Dù chưa từng gặp gỡ trong kiếp này, nhưng những giấc mơ kỳ lạ, những linh cảm mãnh liệt đã dẫn lối cô Mỹ đến với anh An. Điều này khiến chúng ta phải suy ngẫm, phải chăng duyên tiền kiếp là một sợi dây kết nối mạnh mẽ đến mức vượt qua cả không gian, thời gian và hiện thực? Liệu có một thế lực siêu nhiên nào đang sắp đặt tất cả? Hành trình tìm kiếm chồng tiền kiếp của cô Mỹ, từ Mỹ Tho lên Sài Gòn, đến tận nhà tù Khám Chí Hòa, là một hành trình đầy dũng cảm và kiên trì. Đó không chỉ là hành trình tìm kiếm một con người, mà còn là hành trình đi tìm lời giải đáp cho những giấc mơ, những linh cảm, những bí ẩn về mối liên kết tiền kiếp. Và rồi, cuộc gặp gỡ định mệnh cũng diễn ra, nhưng kết cục lại là sự chia ly đầy đau khổ, là nước mắt của cô Mỹ khi hay tin anh An qua đời. Sự ra đi của anh An đã để lại một khoảng trống lớn trong tâm hồn cô Mỹ, như một minh chứng cho một mối tình định mệnh mà duyên chưa đủ, nợ chưa vẹn. Câu chuyện của cô Mỹ sẽ khiến chúng ta phải nhìn lại những mối quan hệ trong cuộc đời mình. Liệu có phải những người ta gặp gỡ, yêu thương hay thậm chí là thù hận đều là do duyên nợ từ kiếp trước? Hãy cùng Giác Ngộ Đường tìm hiểu câu chuyện này và suy ngẫm về ý nghĩa của tình yêu, của duyên nợ, của luân hồi trong cuộc sống này. Khái niệm duyên và nợ trong tình yêu từ góc nhìn Phật giáo. Duyên và nợ, hai khái niệm mà Phật giáo xem là những mối dây kết nối tinh tế xuyên suốt nhiều kiếp sống, có sức mạnh tác động sâu sắc đến đời sống tình cảm và sự kết nối của con người. Khi nhìn vào tình yêu qua lăng kính duyên và nợ, chúng ta không chỉ thấy những mối tình lãng mạn mà còn là những bài học lớn lao về nhân quả và sự hoàn trả ân oán từ kiếp trước. Trong Phật giáo, duyên và nợ không chỉ là ngẫu nhiên. Thật ra, duyên là kết quả của sự gieo nhân thiện lành, còn nợ là hệ quả của những ân oán hoặc món nợ mà chúng ta chưa hoàn tất. Để minh họa cho khái niệm này, hãy cùng phân tích câu chuyện nổi tiếng của cô Lê Thị Mỹ và anh Phan Thái An, đồng thời lồng ghép thêm những ví dụ từ những người nổi tiếng hay các thiền sư có sức ảnh hưởng toàn cầu nhằm tăng cường sự gần gũi và tính thuyết phục. Khái niệm duyên, từ góc nhìn của Phật giáo, không phải là một sự kết nối ngẫu nhiên. Đó là kết quả của những hạt giống nhân lành mà chúng ta đã gieo trồng từ những kiếp trước. Nói cách khác, những tình cảm mà chúng ta có được trong kiếp sống này đều đã được hình thành từ các mối nhân duyên xa xưa. Trong câu chuyện của cô Lê Thị Mỹ, duyên tiền kiếp là thứ đã đưa cô đến với anh Phan Thái An một cách kỳ diệu, vượt qua không gian và thời gian. Dù chưa từng gặp mặt, nhưng cô vẫn cảm nhận được sự gắn kết sâu sắc với anh qua những giấc mơ và linh cảm mãnh liệt. Đối với những người ít tìm hiểu về Phật Pháp, việc tin rằng một người có thể nhớ về người thương từ kiếp trước có vẻ khó hiểu. Nhưng khi đào sâu vào khái niệm duyên trong Phật giáo, ta thấy rằng tình yêu không chỉ là một cảm xúc tự nhiên, mà là một sự kết nối phức tạp được nuôi dưỡng qua nhiều kiếp sống.
Ví dụ, nhà sáng lập tập đoàn Apple, Steve Jobs, từng có một mối quan hệ đầy sóng gió với người yêu Risan Brennan, mẹ của con gái ông là Lisa. Dù cả hai người có những giai đoạn mâu thuẫn và xa cách, họ vẫn giữ một mối liên kết khó giải thích. Jobs từng chia sẻ rằng ông cảm nhận một sự thân thuộc và sự hấp dẫn kỳ lạ với Risan, một cảm giác mà có lẽ là kết quả của những duyên từ tiền kiếp. Sự thân thuộc và tình cảm vượt thời gian này chính là một hình thái của duyên trong tình yêu mà Phật giáo đề cập đến. Nợ, theo nghĩa Phật giáo, là những khúc mắc chưa được giải quyết, những món nợ tình cảm và tinh thần mà hai người còn giữ với nhau từ kiếp trước. Khi một mối quan hệ đầy rẫy những trắc trở, thử thách hay sự đau khổ, đó là dấu hiệu của nợ ân oán từ quá khứ. Những xung đột, tổn thương mà chúng ta trải qua trong mối quan hệ đều là sự phản chiếu của những hành động và tình cảm mà ta đã gieo vào những kiếp trước. Trong câu chuyện của cô Lê Thị Mỹ, mối duyên nợ giữa cô và anh Phan Thái An không chỉ dừng lại ở tình yêu mà còn là một món nợ ân oán cần phải hoàn trả. Sự kết nối tâm linh đã giúp cô cảm nhận sự tồn tại của anh và những biến cố của anh dù chưa từng gặp gỡ. Điều này cho thấy rằng những món nợ từ kiếp trước có thể vượt lên trên mọi lý giải khoa học và gắn kết hai người bằng những sợi dây vô hình. Một ví dụ khác từ đời thực là câu chuyện của hoàng đế Akihito và hoàng hậu Michiko của Nhật Bản. Dù đến từ các tầng lớp khác nhau và phải đối diện với nhiều áp lực hoàng gia, mối quan hệ của họ đã trở thành biểu tượng cho tình yêu và sự hòa hợp. Theo quan niệm duyên và nợ, Akihito và Michiko có thể đã có những mối liên hệ từ tiền kiếp, và kiếp này họ tiếp tục gặp nhau, có thể để trả nợ và cũng có thể là để hoàn thiện tình yêu của mình. Phật giáo cho rằng có hai loại duyên trong tình yêu, thiện duyên và nghiệp duyên. Thiện duyên là khi hai người gặp nhau và mang lại cho nhau những điều tốt đẹp, sự hạnh phúc và niềm vui. Đây là kết quả của những hành động lành, những mối nhân duyên tốt đẹp mà họ đã gieo trồng từ trước. Ngược lại, nghiệp duyên là khi hai người gặp nhau để trả những món nợ ân oán, để học hỏi qua những thử thách và sự đau khổ mà họ gặp phải trong quá trình yêu thương nhau. Lấy ví dụ từ câu chuyện của thiền sư Thích Nhất Hạnh và nhà hoạt động nhân quyền nổi tiếng Martin Luther Jr., chúng ta có thể thấy một dạng duyên phức tạp. Dù mối quan hệ giữa họ không phải là tình yêu đôi lứa, nhưng sự kết nối sâu sắc và sự cảm thông mà họ dành cho nhau cho thấy rằng họ có thể đã gặp nhau từ nhiều kiếp trước. Mối duyên này đã giúp họ đồng hành và cùng nhau lan tỏa những giá trị hòa bình và nhân ái ra khắp thế giới. Đây là dạng duyên thiện lành, khi cả hai đến với nhau không phải vì mục tiêu cá nhân mà là để phục vụ cho sự phát triển của tâm hồn và đạo đức nhân loại. Nợ nghiệp trong tình yêu không nhất thiết phải là một gánh nặng. Thay vào đó, Phật giáo dạy rằng chúng ta có thể sử dụng mối quan hệ như một cơ hội để giải quyết ân oán, để trả hết món nợ và từ đó giải thoát bản thân khỏi vòng luân hồi đau khổ. Quá trình này không dễ dàng, đòi hỏi sự kiên nhẫn, lòng từ bi và sự tha thứ. Thực tế, những câu chuyện của các thiền sư nổi tiếng như thiền sư Ajahn thường nói về việc làm sao để người tu hành có thể tha thứ cho những ai đã gây hại cho họ. Sự tha thứ chính là con đường giúp giải phóng con người khỏi những món nợ oan trái, và đó cũng là cách để tạo nên một nhân duyên tốt đẹp cho các kiếp sau. Đối với những cặp đôi, nếu họ có thể học cách tha thứ và buông bỏ, mối quan hệ sẽ không còn là một nghiệp duyên đau khổ mà trở thành một thiện duyên giúp hai người tiến bộ trong tu hành và phát triển tâm hồn. Nhìn chung, duyên và nợ là một phần của luật nhân quả mà Phật giáo luôn nhấn mạnh. Mọi mối quan hệ tình cảm đều là kết quả của những hành động, lời nói và ý nghĩ mà ta đã gieo trồng. Như Đức Phật từng dạy, mọi thứ trong cuộc sống đều là hệ quả của những hạt giống nhân lành hoặc bất thiện mà ta đã gieo trồng. Để xây dựng một mối quan hệ hạnh phúc và bền vững, chúng ta cần hiểu rằng mọi thứ đều có lý do của nó và phải luôn cố gắng sống có đạo đức và từ bi để tạo nên những mối duyên tốt đẹp. Qua câu chuyện của cô Lê Thị Mỹ, chúng ta nhận ra rằng tình yêu là một thứ cảm xúc đầy phức tạp, không chỉ đơn giản là sự hấp dẫn về mặt tâm lý hay sinh lý. Đó là một phần của sự vận hành nhân quả mà Phật giáo đã giảng dạy từ hàng nghìn năm trước. Đối với người tu hành, mục tiêu cuối cùng không phải là tránh xa tình yêu, mà là dùng tình yêu để hoàn thiện bản thân, để học hỏi và để giải thoát bản thân khỏi những mối duyên nợ đã từng ràng buộc ta. Phật giáo đã cung cấp cho chúng ta một cái nhìn sâu sắc về duyên và nợ trong tình yêu. Chúng không chỉ là những yếu tố tạo nên sự gặp gỡ mà còn là những thử thách giúp ta trưởng thành và tiến gần hơn đến sự giác ngộ. Chính vì vậy, khi chúng ta hiểu được bản chất của duyên và nợ,
chúng ta sẽ biết cách trân trọng và ứng xử với tình yêu một cách thông minh và từ bi hơn. Suy ngẫm về ý nghĩa tình yêu định mệnh qua câu chuyện cô Mỹ và anh An. Từ góc nhìn Phật giáo, câu chuyện của cô Lê Thị Mỹ và anh Phan Thái An là một minh chứng sống động cho khái niệm về duyên, nợ và sự liên kết tâm linh qua nhiều kiếp. Trong Phật Pháp, khi nói về tình yêu, chúng ta không chỉ nhìn vào những cảm xúc tức thời mà đào sâu vào nguồn gốc của những cảm xúc ấy, mà một phần là do các mối duyên tiền kiếp ràng buộc, tạo thành những nghiệp quả cần phải giải quyết trong đời này. Đây không đơn giản là một câu chuyện tình yêu bình thường, đó là minh chứng cho một mối lương duyên mà cả hai người đã cùng nhau trải qua nhiều kiếp sống. Trong Phật giáo, duyên tiền kiếp không phải là điều gì đó huyền bí. Đức Phật dạy rằng tất cả những gì xảy ra trong hiện tại đều là hệ quả của những nhân duyên đã hình thành trong quá khứ. Câu chuyện của cô Mỹ, với những giấc mơ về người đàn ông tên Phan Thái An và chuyến đi lên Sài Gòn đầy lòng tin để tìm gặp người mà cô cảm nhận là chồng tiền kiếp, thể hiện một sự kết nối mạnh mẽ từ quá khứ, như một mối dây vô hình nhưng không bao giờ đứt đoạn. Chính sự thôi thúc mãnh liệt ấy đã dẫn cô vượt qua mọi rào cản để tìm kiếm câu trả lời cho bản thân mình. Một ví dụ từ cuộc sống hiện đại có thể giúp làm rõ hơn khái niệm này. Nhà sư nổi tiếng Thích Nhất Hạnh đã từng chia sẻ về những cảm nhận mạnh mẽ với người thầy của mình trong kiếp trước. Mối quan hệ giữa họ không đơn thuần là thầy trò mà còn là một mối lương duyên mạnh mẽ từ kiếp trước, giúp họ tái ngộ và đồng hành trong kiếp này. Đó là loại duyên tiền kiếp đặc biệt, giúp cho những người có duyên gặp nhau mà không cần lý do rõ ràng. Trong Phật Pháp, nợ không chỉ có nghĩa là món nợ vật chất, đó còn là những điều ta chưa giải quyết, những điều chưa hoàn thiện từ kiếp trước, có thể là hận thù, tình yêu hoặc những trách nhiệm chưa trọn vẹn. Tình yêu không phải lúc nào cũng đến từ sự lãng mạn, đôi khi đó là kết quả của những món nợ tinh thần. Nếu một người có tình cảm mãnh liệt với ai đó mà không thể lý giải, rất có thể họ đang mang theo những món nợ tình cảm từ kiếp trước và kiếp này họ gặp lại để giải quyết. Câu chuyện của cô Mỹ và anh An minh họa điều này rất rõ. Cuộc hành trình tìm kiếm của cô Mỹ không chỉ là tìm kiếm một tình yêu lãng mạn, mà là một cách để cô trả lại hoặc nhận lại những món nợ tinh thần từ kiếp trước với anh An. Đặc biệt, khi cô biết rằng họ không thể tiếp tục cùng nhau trong kiếp này, sự đau đớn và tiếc nuối của cô là một dấu hiệu của những gì chưa trọn vẹn. Những cảm xúc này có thể là dấu hiệu cho thấy nợ duyên của họ vẫn còn, và rất có thể sẽ dẫn dắt họ gặp lại nhau trong những kiếp sau để tiếp tục hoàn thành nốt. Một ví dụ từ cuộc sống hiện đại về khái niệm này có thể kể đến là chuyện tình đầy sóng gió của nhà văn nổi tiếng Ernest Hemingway và người yêu của ông, Martha G. Eho. Cả hai đã có một mối tình mãnh liệt, nhưng cuộc sống chung giữa họ đầy thử thách và đau khổ, cuối cùng dẫn đến sự chia ly. Sự đam mê mãnh liệt xen lẫn đau khổ của họ có thể được coi là một loại nợ duyên mà cả hai đã phải trả nợ cho nhau qua những đau khổ và thử thách để giải quyết những gì còn vướng mắc từ kiếp trước. Một trong những giáo lý quan trọng của Phật giáo là luân hồi, quá trình chuyển kiếp, và đó cũng là cách mà con người có thể học hỏi và trưởng thành qua những trải nghiệm, kể cả đau khổ. Phật giáo không phủ nhận sự đau khổ trong tình yêu, mà coi đó như một phần tất yếu của sự phát triển tinh thần. Qua những trải nghiệm đau thương như việc cô Mỹ phải đối diện với cái chết của anh An, cô đã học được bài học về sự buông bỏ và chấp nhận. Trong Phật giáo, không phải lúc nào tình yêu cũng là một phần thưởng, đôi khi đó là một thử thách mà người ta phải vượt qua để giải thoát mình khỏi vòng luân hồi của khổ đau. Nhà thơ nổi tiếng Rabindranath Tagore, người đã phải trải qua nhiều đau khổ trong cuộc đời, từng nói rằng tình yêu là nguồn gốc của cả hạnh phúc và đau khổ, và rằng chỉ khi vượt qua được những cảm xúc này, con người mới đạt đến sự giác ngộ. Đây chính là bài học mà những người yêu nhau có duyên và nợ với nhau phải học qua những kiếp sống để hoàn thiện bản thân. Phật giáo dạy rằng mục tiêu của đời sống không phải là tìm kiếm một tình yêu vĩnh cửu, mà là tìm kiếm sự giải thoát khỏi sự ràng buộc. Câu chuyện của cô Mỹ, với sự đau khổ khi mất đi người mình yêu, cũng là một bài học về sự buông bỏ. Đau khổ là một phần của duyên nợ, và chỉ khi chúng ta có thể buông bỏ những chấp niệm này, chúng ta mới có thể tiến đến sự giải thoát thật sự. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy rằng, tình yêu đích thực không phải là sở hữu, mà là sự giải thoát. Khi chúng ta yêu ai đó, chúng ta cần phải sẵn lòng buông bỏ họ nếu cần, để họ và chúng ta có thể tự do đi trên con đường của riêng mình. Đối với cô Mỹ, việc mất đi anh An là một sự thử thách lớn, nhưng cũng là cơ hội để cô học được bài học về sự buông bỏ.
một trong những bài học quan trọng nhất của Phật giáo về tình yêu và duyên nợ. Phật giáo nhấn mạnh vào luật nhân quả, mọi hành động đều có kết quả tương ứng, và tình yêu không phải là ngoại lệ. Tình yêu mà chúng ta có được hôm nay có thể là kết quả của những hành động thiện lành trong quá khứ, và những đau khổ chúng ta phải trải qua có thể là hậu quả của những lỗi lầm mà chúng ta đã phạm phải trong những kiếp trước. Chúng ta không thể thay đổi được những gì đã xảy ra trong quá khứ, nhưng chúng ta có thể thay đổi cách chúng ta phản ứng với chúng trong hiện tại. Nhìn chung, câu chuyện của cô Mỹ và anh An là một ví dụ minh họa rõ nét cho luật nhân quả trong tình yêu. Những điều mà cô Mỹ trải qua không phải là những biến cố ngẫu nhiên, mà là kết quả của những duyên nợ đã được hình thành từ trước. Nếu chúng ta có thể học hỏi từ những kinh nghiệm đau khổ, chúng ta có thể tạo nên một tương lai tốt đẹp hơn. Cuối cùng, Phật giáo không coi tình yêu như một mục tiêu để theo đuổi mà là một phương tiện giúp con người học hỏi và trưởng thành. Tình yêu, dù là niềm vui hay đau khổ, đều là những bài học mà mỗi người cần phải trải qua để tiến gần hơn đến sự giác ngộ. Câu chuyện của cô Mỹ là minh chứng cho thấy rằng tình yêu trong luân hồi là sự kết hợp của duyên và nợ, và rằng qua mỗi kiếp sống, con người có thể hoàn thiện bản thân mình, học cách buông bỏ và sống với sự tự do thật sự. Như thiền sư Ajahn từng nói, tình yêu và sự mất mát đều là những bài học lớn, và chỉ khi chúng ta có thể buông bỏ, chúng ta mới có thể đạt đến hạnh phúc thật sự. Câu chuyện của cô Mỹ là một bài học sâu sắc về tình yêu, duyên nợ và sự trưởng thành, và là một lời nhắc nhở rằng mỗi mối quan hệ đều là một cơ hội để ta học hỏi, phát triển và tiến gần hơn đến sự giác ngộ. Bài học từ thiền sư, duyên và nợ, làm sao để thấu hiểu và chấp nhận. Trong câu chuyện đầy ý nghĩa này, chúng ta không chỉ nhìn thấy sự đau khổ của chàng trai trẻ, mà còn được vị thiền sư khai mở một góc nhìn sâu sắc về duyên và nợ trong tình yêu, một khía cạnh mà Phật giáo đã giảng dạy từ ngàn xưa. Qua câu chuyện, chúng ta thấy rõ ràng mọi thứ diễn ra trong đời sống đều không phải là ngẫu nhiên, mà đều có nguyên nhân và kết quả liên quan đến nghiệp lực từ những kiếp trước. Chính vì vậy, tình yêu, bao gồm cả những niềm vui lẫn đau khổ, đều là biểu hiện của duyên và nợ. Theo lời thiền sư, chàng trai đang phải trả nợ cho những gì mà anh đã làm trong kiếp trước. Trong lần gặp gỡ đầu tiên với người con gái ở kiếp trước, hành động của anh chỉ là một sự giúp đỡ thoáng qua. Điều này thể hiện một phần nào đó của duyên lành, nhưng chưa đủ sâu sắc để gắn bó với người con gái ấy trong đời sống hiện tại. Ngược lại, người đàn ông khác, người đã chịu trách nhiệm lo lắng, chôn cất cho cô, lại có một sự ràng buộc về nghiệp lực và tâm linh sâu đậm hơn, tạo nên một mối duyên mạnh mẽ dẫn dắt họ trở thành vợ chồng ở kiếp này. Trong Phật giáo, duyên lành hay duyên xấu đều là những sợi dây vô hình, kết nối chúng ta với nhau qua nhiều kiếp sống. Những hành động mà chúng ta thực hiện, dù là nhỏ nhất, đều tạo nên những nghiệp duyên và có khả năng dẫn dắt ta đến những mối quan hệ trong tương lai. Như câu chuyện của chàng trai và người con gái, việc anh chỉ đắp áo cho cô không đủ để tạo nên một mối duyên sâu sắc, nhưng sự ân cần và trách nhiệm của người đàn ông khác lại tạo nên một sự ràng buộc mãnh liệt, đủ để nối kết họ trong kiếp này. Đức Đạt Lai Lạt Ma từng nói rằng mọi mối quan hệ đều bắt nguồn từ những hạt giống thiện hoặc ác mà chúng ta đã gieo trồng trong quá khứ. Người ta thường bị thu hút bởi những mối duyên mạnh mẽ từ kiếp trước, và khi nghiệp duyên đã trọn, sự chia ly cũng là một phần tất yếu của cuộc đời. Điều này giải thích lý do vì sao chúng ta thường yêu thương ai đó một cách mãnh liệt, nhưng lại không thể giữ họ bên mình. Khi đối diện với đau khổ trong tình yêu, phản ứng tự nhiên của chúng ta là đặt câu hỏi tại sao? Tại sao người mình yêu lại rời xa mình? Tại sao mọi thứ không diễn ra như ý muốn? Phật giáo dạy rằng thay vì cố gắng nắm giữ, chúng ta nên học cách chấp nhận và buông bỏ. Mỗi sự gặp gỡ và chia ly đều là một bài học mà chúng ta cần học để trưởng thành hơn trong kiếp sống hiện tại. Hãy nhìn lại câu chuyện của chàng trai và vị thiền sư. Thay vì trách móc chàng trai, vị thiền sư đã chỉ cho anh một bài học về sự chấp nhận. Khi chàng trai nhìn thấy hình ảnh của chính mình trong kiếp trước, anh mới nhận ra rằng đau khổ hiện tại của mình không phải là một sự trừng phạt, mà là kết quả của những gì anh đã từng làm trong quá khứ. Hành trình của anh không phải là để níu kéo mối tình, mà là để học cách chấp nhận và buông bỏ. Một ví dụ khác có thể kể đến là câu chuyện tình của nhà văn Pháp Albert Camus và nữ diễn viên nổi tiếng Maria Cassares. Mối tình của họ từng trải qua rất nhiều thăng trầm, từ những phút giây đam mê mãnh liệt đến những lần chia ly đầy đau khổ. Camus từng viết rằng tình yêu là sự dâng hiến và từ bỏ,
và đó chính là bài học mà ông học được từ mối tình này. Cuối cùng, cả hai đều chọn cách buông bỏ để mỗi người được tự do đi theo con đường của mình, dù tình cảm giữa họ chưa bao giờ phai nhạt. Trong Phật giáo, mọi hành động đều để lại một dấu ấn, hay còn gọi là nghiệp lực. Mỗi mối duyên mà chúng ta có trong đời sống hiện tại đều là kết quả của những nghiệp duyên đã tích lũy từ trước. Trong câu chuyện của chàng trai, hành động đắp áo cho người con gái có thể chỉ là một sự giúp đỡ nhỏ, nhưng đủ để tạo nên một liên kết duyên lành. Tuy nhiên, vì hành động này không đủ sâu sắc và bền vững, nên duyên này chỉ tồn tại ngắn ngủi, không đủ để tạo nên một mối tình lâu dài. Vị thiền sư đã chỉ cho chàng trai thấy rõ điều này khi đưa anh đến gương soi để nhìn thấy những gì đã xảy ra trong quá khứ. Đây là một phương pháp giúp người ta nhận ra rằng những gì họ đang trải qua trong hiện tại không phải là ngẫu nhiên, mà là kết quả của những gì họ đã làm từ trước. Hiểu được điều này, chàng trai có thể buông bỏ đau khổ và sống thanh thản hơn, vì anh biết rằng mọi thứ đều đã có duyên có nợ, và không phải điều gì cũng có thể kiểm soát được. Phật giáo dạy rằng mục đích của cuộc sống không phải là để đạt được tình yêu vĩnh cửu, mà là để học hỏi từ những kinh nghiệm đau khổ và hạnh phúc. Tình yêu, dù mang đến niềm vui hay nỗi buồn, đều là một phương tiện giúp chúng ta phát triển và hoàn thiện bản thân. Qua mọi mối quan hệ, chúng ta học cách yêu thương, chấp nhận, buông bỏ và sống một cách từ bi hơn. Một ví dụ về điều này là thiền sư Thích Nhất Hạnh, người đã có một mối tình sâu sắc trong quá khứ, nhưng sau đó ông đã buông bỏ để theo con đường tu hành. Thích Nhất Hạnh từng chia sẻ rằng tình yêu không nhất thiết phải gắn liền với sự chiếm hữu, mà là một sự dâng hiến và buông bỏ. Bằng cách buông bỏ người mình yêu, ông đã tìm thấy sự bình an trong lòng và trở thành một người lan tỏa tình yêu thương đến tất cả chúng sinh. Đây là bài học lớn mà Phật giáo mang lại. Tình yêu không phải là để sở hữu, mà là để học hỏi và trưởng thành qua mọi trải nghiệm. Phật giáo không khuyến khích con người trở nên vô cảm trước nỗi đau, mà là học cách thấu hiểu và từ bi với chính bản thân mình và những người xung quanh. Trong câu chuyện này, vị thiền sư đã không chỉ dạy cho chàng trai cách buông bỏ, mà còn dạy anh cách nhìn lại chính mình với lòng từ bi. Anh đã từng giúp đỡ cô gái trong kiếp trước, và việc anh đau khổ trong hiện tại là một bài học để anh trưởng thành hơn. Đức Đạt Lai Lạt Ma từng nói rằng từ bi là cốt lõi của hạnh phúc. Khi chúng ta yêu thương một ai đó, nếu chúng ta có thể yêu thương với lòng từ bi và sự thấu hiểu, chúng ta sẽ không cảm thấy đau khổ khi phải buông bỏ họ. Bằng cách thực hành từ bi, chúng ta có thể học cách yêu mà không cần phải sở hữu, yêu mà không cần phải kiểm soát. Đây là một bước tiến lớn trong con đường giác ngộ, giúp con người sống một cuộc đời thanh thản và tự do hơn. Bài học từ câu chuyện của chàng trai và vị thiền sư là một lời nhắc nhở rằng tình yêu không phải là điểm đến cuối cùng, mà là một phần của hành trình cuộc sống. Mỗi mối duyên, mỗi nợ ân tình đều là một phần của nghiệp lực và nhân duyên, giúp chúng ta hoàn thiện và trưởng thành. Chúng ta không cần phải níu giữ mỗi mối tình, mà hãy chấp nhận rằng mọi thứ đến và đi đều có lý do. Sự thấu hiểu về duyên và nợ giúp chúng ta sống một cuộc đời ý nghĩa hơn, biết buông bỏ và yêu thương một cách chân thành và từ bi. Lời dạy của Đức Phật về nhân duyên vợ chồng để có thể tái ngộ trong kiếp sau. Lời dạy của Đức Phật về mối quan hệ vợ chồng vượt qua không chỉ một kiếp sống mà còn trải dài trong vòng luân hồi, là một phần quan trọng trong triết lý Phật giáo. 3 yếu tố mà Đức Phật nhấn mạnh: đồng tính, hài hòa trong tư tưởng và lối sống, đồng thí, cùng nhau hành thiện, và đồng trí tuệ, cùng phát triển trí tuệ, không chỉ mang ý nghĩa tâm linh mà còn là nền tảng giúp xây dựng hạnh phúc và sự gắn bó trong đời sống hôn nhân. Đồng tính, sự hài hòa trong tư tưởng và lối sống. Trong giáo lý nhà Phật, đồng tính không đơn thuần chỉ tình yêu hay sự đồng thuận, mà chính là một sự hòa hợp sâu sắc trong tư tưởng, mục tiêu và lối sống giữa hai người. Điều này nghĩa là vợ chồng không chỉ có chung một nếp sống lành mạnh mà còn cùng chia sẻ hệ giá trị và quan điểm sống. Khi cả hai cùng hướng đến một đời sống đạo đức và tâm linh, sự hòa hợp này sẽ tạo ra một mối liên kết sâu sắc và bền chặt. Ví dụ điển hình có thể kể đến Đức Đạt Lai Lạt Ma và mối quan hệ của ông với các đệ tử thân cận. Những người đệ tử này không phải là người cùng huyết thống nhưng vẫn có sự đồng tính trong tư tưởng và sứ mệnh sống. Tất cả đều hướng đến việc lan tỏa lòng từ bi và trí tuệ cho thế giới. Dù phải sống xa cách nhưng nhờ sự đồng điệu trong sứ mệnh sống, những đệ tử của ông vẫn cảm thấy gần gũi và gắn kết. Mối quan hệ hôn nhân cũng cần sự hài hòa này để vượt qua mọi khó khăn và thử thách trong cuộc sống. Từ góc độ đời sống hiện đại,
chúng ta có thể nhìn vào câu chuyện của nhà khoa học Marie Curie và người chồng Pierre Curie. Cả hai đã chung một niềm đam mê khoa học và cống hiến đời mình cho nghiên cứu, tạo nên một sự đồng điệu sâu sắc trong tư tưởng và mục tiêu sống. Chính sự đồng điệu này giúp họ vượt qua khó khăn, từ việc làm việc cùng nhau trong phòng thí nghiệm đến những thử thách tài chính và sự nghi kỵ của xã hội lúc bấy giờ. Họ không chỉ hỗ trợ nhau mà còn cùng nhau đạt được những thành tựu lớn lao trong sự nghiệp và trong hôn nhân. Đồng thí, cùng nhau hành thiện tạo duyên lành, hạnh phúc bền lâu trong hôn nhân, theo quan điểm của Phật giáo, không chỉ được xây dựng từ tình yêu đôi lứa mà còn từ những hành động thiện nguyện, cống hiến cho cộng đồng và giúp đỡ người khác. Việc cùng nhau làm việc thiện chính là đồng thí mà Đức Phật đề cập đến. Khi cả hai vợ chồng cùng tạo thiện duyên, họ không chỉ hưởng lợi từ những việc làm tốt trong hiện tại mà còn tạo dựng một mối duyên lành, một sợi dây nhân quả tốt đẹp để nối kết nhau trong kiếp sau. Trong giáo lý Phật giáo, khi một cặp đôi cùng nhau bố thí, giúp đỡ người khác và sống vì cộng đồng, họ sẽ không chỉ tích tụ công đức mà còn tạo dựng sự hài hòa và thấu hiểu lẫn nhau. Từ câu chuyện của vua A Dục, Asoka, chúng ta thấy rằng vị hoàng đế này, cùng với hoàng hậu của mình, đã từ bỏ nhiều tài sản để bố thí và xây dựng chùa chiền, giúp đỡ người nghèo. Sự đồng tâm của họ trong việc hành thiện đã tạo nên một mối liên kết mạnh mẽ giữa hai người, không chỉ là tình yêu mà còn là sự cộng hưởng trong sứ mệnh và tầm nhìn. Trong đời sống hiện đại, ta cũng có thể nhìn vào cặp đôi Bill và Melinda Gates. Cả hai đều có chung một ước nguyện đóng góp cho xã hội thông qua quỹ Bill và Melinda Gates, tài trợ cho các dự án y tế và giáo dục trên toàn cầu. Những hoạt động thiện nguyện này không chỉ mang lại lợi ích cho xã hội mà còn giúp họ xây dựng một mối quan hệ vững chắc và bền chặt hơn. Mối quan hệ của họ trở thành một minh chứng cho việc hành thiện không chỉ giúp ích cho người khác mà còn là một sợi dây gắn kết giữa hai người, giúp họ vượt qua khó khăn và thử thách trong cuộc sống. Đồng trí tuệ, cùng nhau học hỏi và phát triển. Trí tuệ là một trong những yếu tố cốt lõi trong Phật giáo, và đồng trí tuệ là yếu tố mà Đức Phật nhấn mạnh để giữ cho mối quan hệ vợ chồng luôn bền vững. Đồng trí tuệ không chỉ là sự chia sẻ kiến thức, mà còn là sự đồng cảm trong tư duy và sự đồng hành trong quá trình tự hoàn thiện bản thân. Khi vợ chồng cùng nhau học hỏi, cùng chia sẻ những điều thiện lành và cùng hướng đến một cuộc sống có ý nghĩa, họ sẽ tạo nên một mối quan hệ bền chặt và sâu sắc hơn. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói rằng trí tuệ là nền tảng giúp chúng ta nhìn nhận đúng đắn mọi điều trong cuộc sống. Một cặp đôi có trí tuệ sẽ biết thấu hiểu và đồng hành cùng nhau qua mọi thử thách. Trong các bài giảng của mình, Thích Nhất Hạnh luôn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc cùng nhau chia sẻ những giá trị tốt đẹp, cùng nhau thực hành chánh niệm và hướng đến sự giác ngộ. Đây chính là đồng trí tuệ, cùng nhau phát triển trí tuệ và đức hạnh, để có thể duy trì một mối quan hệ trong sự thấu hiểu và đồng điệu. Câu chuyện của Nelson Mandela và người vợ Winnie cũng là một ví dụ điển hình cho sự đồng trí tuệ. Trong những năm tháng khó khăn của cuộc đời, họ đã cùng nhau chiến đấu cho tự do và công lý, tạo nên một mối liên hệ không thể phá vỡ. Sự đồng cảm trong tư tưởng và ý chí đã giúp họ vượt qua những thử thách, xây dựng một mối quan hệ vượt qua ranh giới của tình yêu, trở thành một sự gắn kết giữa hai con người cùng hướng đến lý tưởng cao đẹp. Những lời dạy của Đức Phật về ba yếu tố này không chỉ mang ý nghĩa tâm linh mà còn có giá trị thực tiễn trong cuộc sống. Một mối quan hệ có đủ đồng tính, đồng thí và đồng trí tuệ sẽ có khả năng vượt qua mọi thử thách, từ những hiểu lầm nhỏ nhặt đến những khó khăn lớn trong cuộc sống. Ba yếu tố này tạo nên một nền tảng vững chắc giúp hai người không chỉ yêu thương mà còn thấu hiểu và hỗ trợ lẫn nhau trong quá trình trưởng thành và phát triển. Điều này cũng nhấn mạnh rằng tình yêu không chỉ là sự lãng mạn, mà còn là sự gắn kết sâu sắc về tâm hồn, lòng từ bi và sự hiểu biết. Đức Phật không chỉ dạy con người cách yêu thương mà còn chỉ ra con đường để duy trì tình yêu qua nhiều kiếp sống. Đây không chỉ là một sự kết nối tạm thời mà là sự chuẩn bị cho tương lai, giúp các cặp đôi có thể tái ngộ và bên nhau trong những kiếp sống sau. Những lời dạy của Đức Phật về mối quan hệ vợ chồng không chỉ là những nguyên tắc để có một hôn nhân hạnh phúc mà còn là một con đường dẫn đến sự giác ngộ. Khi hai người cùng sống trong sự hài hòa, cùng nhau làm việc thiện và cùng phát triển trí tuệ, họ sẽ không chỉ có một cuộc sống viên mãn trong kiếp này mà còn tạo dựng một mối liên hệ bền vững cho kiếp sau. Qua sự đồng tính, chúng ta học cách thấu hiểu và đồng điệu với người bạn đời. Qua đồng thí, chúng ta học cách sống vì người khác, không chỉ tạo ra niềm vui cho chính mình mà còn góp phần xây dựng một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Và qua đồng trí tuệ, chúng ta học cách trưởng thành cùng nhau, đối mặt với mọi khó khăn bằng sự kiên nhẫn và lòng từ bi. Cuối cùng, Đức Phật đã chỉ ra rằng tình yêu không phải là đích đến cuối cùng, mà là một hành trình giúp con người hiểu rõ hơn về bản thân, về nhân duyên và nghiệp quả. Đó là một sự kết nối không chỉ dựa trên cảm xúc mà còn dựa trên trí tuệ và lòng. Câu chuyện của cô Mỹ và anh An, cũng như lời dạy của vị thiền sư về chàng trai đau khổ vì tình, đã cho chúng ta thấy được một góc nhìn khác về tình yêu, về duyên nợ và về sự luân hồi. Tình yêu không chỉ là những khoảnh khắc ngọt ngào, hạnh phúc, mà còn là những thử thách, những đau khổ, những bài học mà ta cần phải trải qua để trưởng thành hơn trên con đường tu tập. Đức Phật dạy rằng, để có thể tái ngộ người mình yêu thương trong kiếp sau, cần phải sống trong sự đồng tính, đồng thí, đồng trí tuệ. Đồng tính là sống chung một nếp sống, cùng chia sẻ những giá trị đạo đức, những lý tưởng sống. Đồng thí là cùng nhau thực hành bố thí, làm việc thiện, gieo trồng những nhân duyên tốt đẹp. Đồng trí tuệ là cùng nhau vun bồi trí tuệ, học hỏi Phật Pháp, hiểu rõ về nhân quả, nghiệp báo. Nhân duyên vợ chồng là một trong những nhân duyên sâu nặng nhất trong cuộc đời. Nếu trong kiếp này, chúng ta có thể sống với nhau trong sự hòa hợp, yêu thương, cùng nhau tu tập, hướng đến những giá trị chân thiện mỹ, thì rất có thể chúng ta sẽ lại gặp nhau, tiếp tục mối duyên lành trong những kiếp sống vị lai. Câu chuyện của cô Mỹ, dù buồn, nhưng cũng mang đến cho chúng ta một thông điệp tích cực. Dù duyên nợ có đưa đẩy chúng ta đến những hoàn cảnh nào, dù là hạnh phúc hay đau khổ, thì tất cả đều là những bài học quý giá trên con đường tu tập. Hãy học cách chấp nhận, buông bỏ những gì đã qua và sống trọn vẹn trong hiện tại. Hãy trân trọng những người đến với cuộc đời mình, dù là duyên lành hay nghiệp chướng, bởi tất cả đều là những người thầy, giúp ta học hỏi và trưởng thành hơn. Giác ngộ đường hy vọng rằng, qua câu chuyện này, quý vị đã có thêm những suy ngẫm về tình yêu, về duyên nợ và về ý nghĩa của cuộc sống. Hãy nhớ rằng, chúng ta không phải là nạn nhân của số phận, mà là người kiến tạo nên nghiệp quả của chính mình. Hãy sống tốt, sống thiện, gieo trồng những nhân duyên tốt đẹp để có thể gặp lại những người mình yêu thương trong những kiếp sống mai sau. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video của Giác Ngộ Đường. Hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Đừng quên chia sẻ video này đến bạn bè và người thân để lan tỏa những giá trị tốt đẹp của Phật Pháp. Hẹn gặp lại quý vị trong những video sau.